bơm nhá. Anh em tháo thay bơm. Cái bơm kia để đâu rồi anh? Anh Thành anh đang hứng máu. À quên, dầu. Thủy lực xuất nhập. Còn quay video cứ 3 ngày lại thấy tháo cái bơm này thì đéo hiểu cái gì. Thế 3 ngày lại thấy cả một cái video mà đéo nữa. Nhà nhiều máy mà, hàng chục con máy thì Sao không bảo 50 sửa con liên tục. cho nó bỏ mồm. Hàng chục con thì nó phải oai hơn 50 con không? 50 con cho nó bỏ mồm. Thay bơm. Con này 350 nhỉ? Con mẹ sai phản hồi vãi lồn rồi. Nó làm từ ngày xưa không sao đâu. Giờ em mới để ý sai phản hồi. Sai mà lại làm được. Sai mà lại làm được. Mẹ thế mà chảy cối. Năm trời đấy. Vô lý. Ủa cái tiêu này là hỏng rồi. Này. Đây này. Bị mẹ ngược hết chịu. Lắc. Nhưng đéo chảy đâu. Vãi lồn nhỉ. Đéo ra hết đéo chảy. Tôi đây khô ấy. Ôi sai. Chỉ tháo đây. Sai phản hồi. Nó mới nó bắt đầu kêu. Ngày xưa nó kêu đâu. Em giò. Nó vừa bắt đầu kêu. Có ai động vào nó đâu. Phải. Tiêu không bục. Không kêu giọng phá em kìa. Thế làm bao nhiêu lâu nay rồi thì phá cái gì? Phá cái van này. Phá cái van con LS đấy. Con này như em kéo chính tháo rồi. Hình như anh đừng nói hình như mà tháo rồi là tháo rồi. Anh kéo kia thì chắc chắn là có người thật là đụng rồi chứ không phải nguyên bản. Tháo. Thì đây làm gì còn nguyên bản. Là tháo rồi. Về đây thì chỉ rồi chính đó là tháo. Ui. Ui. Đấy, đừng đùa. Sao thế? Bên tay to thôi. Anh đập nó chưa đủ lực thì chặt. Đấy mở hẳn bờ cánh cửa nó mở lại cánh thứ ba. Cái này lắp cái bơm đi vào xong rồi cho đi làm à anh? Phải thử chứ. Lắp bơm vào. Bây giờ lắp bơm vào đến đây bảo lý để mày làm ăn kéo luôn thì mới thử. Thế thì ăn kéo chảy đi kia. Anh kéo chảy đi cứ đánh đi làm nó xong rồi để em đi làm việc khác nữa. Nhỉ? Cộng lòng anh Thành bảo làm không hiếu. Nếu không ga to không làm được trước ga bé nó thẳng giờ buổi nào gần hết ga. Em hôm vừa rồi em không để ý phản hồi, em để ý phản hồi em đổi mẹ từ cái hôm thử. Cái này em Dầu chảy đi lên. cái này phá hết ba lô anh. Tắc lỏng phá hết, lắp sai này. Cái này ai lắp? Ai lắp phải hỏi anh Chiên. Ai lắp cái này anh? Chẳng hay là một. Mà em có chuyện năm mà em lắp cái này thì bây giờ em chỉ có bảo vào mồm thôi chứ còn thì bảo hành thế nào được anh? Chết giờ lắp sai hết. Lắp sai hết nên là những con vít này anh này. Anh chưa này. Em nhìn con vít lưu lượng này nó xa như thế này nhưng mà máy nó vẫn kích lên. Điều chỉnh không tác dụng. Cái này nó lúc đầu làm nó ghi không cơ, một tí nó khoan. Đây em nhìn thấy con vít chỉnh lưu lượng này nó thật là đây là do người chỉnh nó bị gì nó khóa mẹ mõm vào đây thành ra chậm. Thì em sẽ lấy cái cục ba lô này em lắp sang con kia, sang con bơm kia, cẩu xuống đã tính tiếp. Đây này thì cứ để đây nhỉ.
gì đã bắn được. Súng này đéo như con súng bốt này. Súng bốt này mình để vị trí đéo nào bắn được. Cái này bắn này đéo bắn được. Khoai. Thế là con này bây giờ ở đây là vẫn văn khiển đây anh. Ừ. Đúng không? Thì phải tháo cái văn khiển này để lắp sang bên kia gì. Ừ. Thì có khi lắp vào cái bơm đấy là chạy được không? Anh chỉ gáo đấy thôi. Anh mượn của nó mà đi lắp vào con 200 nhà. Sao lại lấy con 200 này gáo thì bảo nó hiểu không? Ừ. Lấy cái van này ra không hiểu. Binh. Đơn giản. Triệu. 24. Tháo luôn thì cái súng này dầu chứ xả hết luôn. Lúc xuống đất này nó không bị nhây luôn. Rồi đây mình cắt hết đi. Lấy cái dầu, lấy cái chậu hứng ở đây em. Được. Ý đang đéo gì. Nhiều dữ. Hai khoang máy. Ngồi đổ mãi. Không bị mẹ dầu. Thế rồi. Nào. Đủ nhiều chưa? Làm con chảy nốt bên kia ra hộ tôi cái. Hai bên nhưng mà. Những cái đấu chút xả. Một con. Bơm này đéo bị gì đâu anh. Không phải hỏng bơm mà. Đau nhỉ? Đúng. Bơm. Con kia lấy rồi là sao đây? Kêu như nào? Kêu ươm. Biết là kêu nhưng mà nó lại kêu to hơn con. Ở mặt trà nó cũng kêu mày. Và tắt lọc đi. Đấy nhanh. Nó nhanh chứ. Mầm nó chạy khi mầm khi chó điên.